Ngày xưa có một con lợn rừng và một con bò biển. Hai người là bạn thân và rất thích đua xe với nhau. Một ngày nọ, con bò biển bị thương và không thể đua được nữa. Thế là con lợn rừng mang anh ta xuống biển, nơi họ có thể chạy đua mãi, một người trên cạn, một người dưới nước. Nếu bạn sinh ra trong cộng đồng Acta săn bắt hái lượm ở Philippines thì khi lớn lên bạn sẽ nghe câu chuyện này. Và thực sự cho dù bạn lớn lên ở đâu trên thế giới, hầu hết chúng ta đều đã nghe những câu chuyện mang lại cảm xúc như thế này. Mặc dù bề ngoài chúng có vẻ giống như những câu chuyện ngụ ngôn nhưng có rất nhiều điều để học hỏi từ chúng. Những thứ như tình bạn, sự hợp tác và bình đẳng. Trong quá khứ, những câu chuyện như thế này đã thấm sâu vào văn hóa của chúng ta từ thời thơ ấu đến tuổi già. Nhưng thế giới đã thay đổi rất nhiều kể từ thời săn bắt hái lượm của chúng ta. Những câu chuyện dạy chúng ta về ý thức cộng đồng giờ đây chỉ giới hạn trong truyện ngụ ngôn dành cho trẻ em và không còn lưu truyền trong nền văn hóa của chúng ta khi chúng ta già đi. Trong khi trước đây công việc truyền đạt các kỹ năng sống, lịch sử và thông tin cần thiết là nỗ lực tập thể thì ngày nay, toàn bộ quyền lực đó đã được trao cho các phương tiện truyền thông thương mại. Theo lời của George Gerber, phương tiện truyền thông thương mại đã làm lu mờ tôn giáo, nghệ thuật, truyền thống truyền miệng và gia đình để trở thành công cụ kể chuyện tuyệt vời của thời đại chúng ta. Và bất cứ ai kể những câu chuyện về văn hóa sẽ có quyền điều khiển hành vi của con người. Và đó chính là vấn đề lớn nhất của cách kể chuyện mang tính thương mại. Twitter, YouTube, TikTok, Facebook, tất cả các ứng dụng và trang web tin tức khác nhau, chúng ta kiểm tra tin tức trên điện thoại bao nhiêu lần mỗi ngày. Trước đây, phải mất hàng tuần, hàng tháng hoặc thậm chí hàng năm mới nghe được tin xấu từ bên kia thế giới. Nhưng ngày nay, chúng ta có mọi thứ trong tầm tay. Chiến tranh, bạo loạn, hỗn loạn, bê bối, tin tức là điều không thể tránh khỏi. Giống như chúng ta bị mắc kẹt trong một luồng thông tin tiêu cực liên tục trên tất cả các nền tảng và từ mọi cơ quan báo chí. Nếu bạn loại bỏ nó đến tận gốc rễ, thì thông điệp đằng sau nó vẫn luôn giống nhau. Một thứ đánh vào cảm xúc và gieo rắc nỗi sợ hãi trong lòng chúng ta, cảnh báo về một thế giới tràn ngập những người muốn làm tổn thương chúng ta. Những hệ tư tưởng đe dọa và những sự kiện bất ngờ nhằm khiến chúng ta phải cảnh giác cao độ. Nhưng liệu thế giới có thực sự tồi tệ như các phương tiện thông tin đại chúng muốn chúng ta tin hay chúng ta đang mắc phải hội chứng thế giới hèn hạ? Vào những năm 1970, tiến sĩ George Gerber lần đầu tiên đặt ra thuật ngữ hội chứng thế giới hèn hạ khi tiến hành nghiên cứu về tác động của nội dung liên quan đến bạo lực đối với quan điểm của chúng ta về thế giới. Phát hiện của ông cho thấy chế độ ăn nhiều bạo lực, dù thông qua giải trí hay tin tức, có thể dẫn đến một dạng thành kiến về nhận thức khiến chúng ta nhận thức thế giới nguy hiểm hơn thực tế. Điều thú vị nhất trong nghiên cứu của Gerber là việc chúng ta biết nội dung chúng ta đang xem là sự thật như một bản tin hay hư cấu như một bộ phim không quan trọng, thì ảnh hưởng vẫn như nhau. Khi chúng ta liên tục bị tấn công bởi những thông tin tiêu cực, chúng ta bắt đầu phát triển một thế giới quan đầy hoài nghi, nghi ngờ và bi quan. Là một phần của nghiên cứu này, Gerber ước tính rằng một đứa trẻ Mỹ trung bình sẽ xem hơn 8,000 vụ giết người trên TV trước 12 tuổi. Hãy xem xét thực tế là Gerber đã thực hiện nghiên cứu này vào những năm 1970 khi ảnh hưởng của truyền thông và phạm vi tiếp cận của nó nhỏ bé, và bạn có thể tưởng tượng nó đã tệ đến mức nào. Bạn nghĩ có bao nhiêu vụ giết người, cả thực tế và hư cấu, mà một đứa trẻ đã đọc, xem hoặc nghe nói trên các phương tiện truyền thông trước 12 tuổi? 8.000 hay 8 triệu, nếu đó là vấn đề duy nhất của giới truyền thông thì có lẽ nó sẽ không đến nỗi khủng khiếp như vậy. Suy cho cùng, nếu có chuyện xấu xảy ra thì cần phải báo cáo. Phải không? Vâng, nhưng Gerber đã nói điều gì đó khi làm chứng trước một tiểu ban Quốc hội Hoa Kỳ vào năm 1981, điều này sẽ khiến bạn ớn lạnh sống lưng, những người hay sợ hãi thường phụ thuộc hơn, dễ bị thao túng và kiểm soát hơn, dễ bị ảnh hưởng bởi các biện pháp tưởng chừng đơn giản, mạnh mẽ, cứng rắn hơn. Phải chăng các phương tiện truyền thông được thiết kế để cung cấp cho mọi người những tin tức tồi tệ nhất nhằm gieo rắc nỗi sợ hãi trong chúng ta để chúng ta có thể dễ dàng bị các thế lực kiểm soát hơn? Điểm này càng trở nên đúng hơn khi bạn xem xét thực tế là 90% phương tiện truyền thông ở Việt Nam chỉ được kiểm soát bởi 6 tập đoàn. Điều này có nghĩa là khoảng 232 giám đốc điều hành truyền thông đang nắm quyền quyết định phần lớn tin tức được đưa ra cho người Việt, sau đó được truyền đi trên toàn cầu. Giả sử tình hình không đến mức nghiêm trọng như vậy và chúng ta không bị một số kẻ chủ mưu tội phạm kiểm soát một cách có tính chất lật đổ. Ít nhất, các kênh truyền hình hay báo chí đều muốn một điều, đó là sự chú ý của chúng ta. Và một số người trong số họ sẽ làm bất cứ điều gì để có được nó. Mọi người có nhiều khả năng chú ý và ghi nhớ những điều tiêu cực hơn. Các phương tiện truyền thông biết điều này, đó là lý do tại sao bạn sẽ tìm thấy nhiều tin tức tiêu cực hơn tin tức tích cực trong nguồn cấp dữ liệu của mình. Nó phân cực, hấp dẫn và khiến chúng ta dán mắt vào màn hình,
từ đó mang lại nhiều doanh thu hơn cho các nhà quảng cáo thực sự đang trả tiền cho sự chú ý của chúng ta. Và một khi chúng ta bắt đầu chú ý, các thuật toán của mạng xã hội sẽ tiếp quản và đột nhiên chúng ta liên tục nhận được những tin tức xác nhận niềm tin của chúng ta và củng cố hơn nữa thế giới quan vốn đã sai lệch của chúng ta. Không có gì bí mật khi nội dung gây tranh cãi, nội dung gây ra phản ứng cảm xúc, là nội dung hoạt động tốt nhất, được chia sẻ nhiều nhất và lưu hành lâu nhất. Vì vậy, dù muốn hay không, chúng ta sẽ bị tấn công bởi vô số nội dung phân cực, điều này chỉ khiến chúng ta càng hoài nghi hơn về thế giới xung quanh và nghi ngờ bất kỳ ai không tình cờ có cùng niềm tin. Loại báo cáo này và những loại câu chuyện mà chúng ta tuyên truyền khắp xã hội cuối cùng lại chia rẽ chúng ta thay vì gắn kết chúng ta lại với nhau như những câu chuyện ngày xưa. Một thực tế đáng buồn là dù thế giới có trở nên tồi tệ hơn hay không thì truyền thông hầu như sẽ luôn khiến chúng ta nghĩ như vậy, đơn giản vì nó có lợi cho kinh doanh. Sự thật, lẽ ra phải là sự thể hiện khách quan của các sự kiện, không còn là cốt lõi của việc đưa tin. Câu chuyện đã trở nên quan trọng hơn nhiều và những câu chuyện khơi gợi cảm xúc tiêu cực thường nhận được nhiều sự chú ý, phản ứng và doanh thu quảng cáo hơn. Kết quả là, những vấn đề liên tục được mô tả trên phim ảnh, tin tức và trên mạng xã hội không ngừng bị cường điệu hóa đến mức chúng ta có thể cảm thấy rằng thật vô vọng khi làm bất cứ điều gì để giải quyết chúng. Điều tồi tệ hơn là việc tiếp xúc thường xuyên với những thông tin tiêu cực được các thuật toán ám ảnh không ngừng thúc đẩy chúng ta có thể khiến não bộ bối rối đến mức gần như không thể phân biệt giữa sự thật thú vị và tiểu thuyết ly kỳ. Một nghiên cứu được thực hiện bởi ba học giả MIT vào năm 2018 cho thấy tin tức giả lan truyền trên Twitter nhanh hơn, xa hơn và sâu hơn đáng kể so với sự thật. Nghiên cứu cũng phát hiện ra rằng thông tin sai lệch này không được lan truyền qua bot mà do những người dùng thực tế là con người. Như bạn và tôi, đăng lại. Cũng giống như những thuật toán này, bộ não của chúng ta nhận ra rằng thông tin phân cực nhất, dù đúng hay sai, là thông tin sẽ lan truyền và gây ra phản ứng cảm xúc nhất từ công chúng. Và vì vậy, chúng ta nhấn chia sẻ hoặc trích dẫn với hy vọng nhận được dòng tweet lan truyền đó mà không cần xác minh trước xem thông tin chúng ta lan truyền có chính xác hay không. Một lý do khác khiến thế giới có vẻ tồi tệ hơn nhiều so với những gì chúng ta thấy trước mắt là vì tin tức nói về những điều đã xảy ra chứ không phải những điều không xảy ra. Chúng ta không nghe về những cuộc chiến tranh chưa bao giờ bắt đầu do các cuộc đàm phán hòa bình thành công hoặc các vụ xả súng đã được ngăn chặn thông qua chính sách thích hợp. Chúng ta hầu như không nghe thấy khi nào tỷ lệ thất nghiệp giảm xuống và khi nào nền kinh tế đang chuyển biến tốt hơn. Bởi vì một lần nữa, nó không thú vị bằng tin xấu. Đáng buồn thay, chừng nào những điều khủng khiếp vẫn tiếp tục xảy ra trên bề mặt hành tinh này thì sẽ luôn có đủ báo cáo tiêu cực để lấp đầy tin tức, đặc biệt là với điện thoại thông minh giờ đây cho phép mọi người trở thành phóng viên nghiệp dư và nhà điều tra tội phạm. Hội chứng thế giới hèn hạ trực tiếp nói lên nỗi sợ hãi bẩm sinh nhất của chúng ta. Từ đó kích hoạt bản năng chiến đấu hoặc bỏ chạy của chúng ta. Khi chúng ta xem một phóng viên đưa tin về vùng chiến sự, vụ nổ súng trong khu dân cư hoặc mối đe dọa khủng bố, cơ thể chúng ta tự nhiên tràn ngập hormone và hóa chất được thiết kế để giúp chúng ta luôn cảnh giác nhằm cứu chúng ta khỏi thế giới xấu xa và tồi tệ. Mặc dù những đặc điểm sinh tồn này rất cần thiết trong thời kỳ săn bắt hái lượm của chúng ta, nhưng ngày nay tất cả những gì chúng làm được chỉ dẫn đến lo lắng, căng thẳng và thậm chí là chấn thương. Nhưng thế giới không tệ như chúng ta nghĩ, chỉ có những câu chuyện là vậy. Đây là lý do tại sao để chống lại hội chứng thế giới hèn hạ, chúng ta phải giành lại quyền kiểm soát cách chúng ta suy nghĩ, cảm nhận và phản ứng trước dòng tin tức tiêu cực hoặc bạo lực liên tục được miêu tả xung quanh chúng ta. Sự thật là thế giới ngày nay tốt đẹp hơn bao giờ hết. Đừng hiểu lầm tôi, nhân loại còn lâu mới hoàn hảo. Vẫn còn những xung đột ở nhiều nơi trên thế giới, những vấn đề nhân quyền chúng ta cần giải quyết, những vấn đề biến đổi khí hậu chúng ta cần khắc phục. Nhưng thế giới chưa bao giờ tốt đẹp như hiện tại, ít nhất là đối với hầu hết chúng ta. Những tiến bộ trong chăm sóc sức khỏe và công nghệ đã giúp tăng tuổi thọ, giảm tỷ lệ tử vong và cải thiện mức sống của chúng ta. Chúng ta đã không chứng kiến bất kỳ cuộc chiến tranh thế giới nào trong nhiều thập kỷ, chúng ta ngày càng trở nên khoan dung hơn với nhau và chấp nhận nhiều hơn những khác biệt của mình. Bạo lực đã giảm dần kể từ năm 1946, số người chết vì đói trong thập kỷ qua ít hơn bất kỳ thời điểm nào khác trong lịch sử loài người, và tình trạng nghèo đói cùng cực đã giảm dần theo đúng nghĩa đen từng giây. Đúng vậy, chúng ta phải đối mặt với những thực tế khắc nghiệt ở quy mô cá nhân và toàn cầu mỗi ngày, nhưng khi bi kịch, tội ác và chiến tranh được coi là chuẩn mực chứ không phải là ngoại lệ, thì việc chúng ta cảm thấy tức giận và sợ hãi là điều tự nhiên. Chúng ta phải lựa chọn nguồn thông tin một cách cẩn thận và không để các thuật toán ám ảnh của mạng xã hội chi phối nhận thức của chúng ta về thế giới. Chúng ta phải có ý thức về cách tiếp cận tin tức và giải trí cũng như thách thức cách chúng ta suy nghĩ. Lần tới khi bạn lướt qua nguồn cấp dữ liệu của mình và tìm thấy một bản tin đáng lo ngại, hãy tự hỏi bản thân, đây là sự thật hay hư cấu? Có bằng chứng thực tế nào về sự việc này?
Bối cảnh là gì? Hay tôi chỉ đang bị thao túng để nảy sinh những cảm giác sợ hãi và nghi ngờ nhất định? Nếu bạn nhận thấy các nền tảng truyền thông xã hội của mình phục vụ cho bạn cùng một loại nội dung, hãy lưu ý đến điều này và đảm bảo bạn đa dạng hóa nguồn cấp tin tức của mình để bao gồm những điều tích cực nhằm cân bằng những điều tiêu cực. Suy cho cùng, chúng ta là loài kể chuyện và nếu chúng ta học được điều gì từ lịch sử của mình, thì câu chuyện mà chúng ta chia sẻ với nhau là điều quan trọng nhất. Cũng giống như thời kỳ săn bắt hái lượm của chúng ta. Những câu chuyện chúng ta kể bây giờ có ảnh hưởng rất lớn đến việc hình thành nền văn hóa và con người chúng ta. Có lẽ đã đến lúc chúng ta quay lại kể những câu chuyện như con lợn rừng và con bò biển. Có lẽ nếu làm vậy, chúng ta có thể trau dồi những giá trị thực sự làm nên con người chúng ta, như quan tâm đến nhau, nhân ái và mang lại lợi ích cho mọi người. Thế giới không xấu xa như giới truyền thông muốn bạn tin tưởng. Đã đến lúc chúng ta ngừng để họ nói dối chúng ta như vậy. Cảm ơn bạn đã xem.